Chiếc máy bay giấy này được biết đến rộng rãi trên toàn thế giới. Nhưng phiên bản này khác với mọi khi, nó sử dụng thêm một bệ phóng giấy chuyên dụng. Điều này cho phép máy bay bay nhanh hơn và đi với đoạn đường xa hơn. Vậy làm thế nào để làm điều đó? Đầu tiên, dùng miếng giấy bìa cứng hình chữ nhật, gấp nó thành hình zig zag, dùng kéo cắt vát một đầu, luồn một sợi dây chun vào làm đường ray bệ phóng. Rồi gấp một chiếc máy bay bạn yêu thích, đưa nó lên bệ phóng đã thiết lập, vậy là bạn đã có chiếc máy bay giấy bay nhanh nhất thế giới. Còn với những ai yêu thích những mẫu tiêm kích thì chiếc tiêm kích màu đen tuyền bằng giấy này sẽ khiến bạn thích thú. Mời xem hướng dẫn trong video.